Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 247, sau khi một tên tu đạo mới chỉ 25 năm khiêu chiến, tất cả thiên tài trẻ tuổi cũng lập tức đứng lên đồng loạt xuất thủ. Ở phía bên kia, chứng kiến những miếng mồi thơm ngon tới từ nhân tộc, đám người dị vực với những khuôn mặt dữ tợn bây giờ mới xuất hiện. Nhất thời, từ trong cơ thể đám người này, từng luồng tử khí tỏa ra, làm người xung quanh không khỏi có cảm giác kinh hãi. Để rồi sau một hồi võng mồm giữa hai bên, một cuộc chiến solo giữa hai bên cũng bắt đầu. Ra sân đầu tiên bên phía dị vực là Xà Dạ Xoa với khuôn mặt non choẹt. Đối diện với hắn là Huyền Côn, gã nam tử có thân hình vạm vỡ. Vừa bắt đầu, trong tay thanh niên của dị vực, một luồng khí hắc ám tỏa ra. Sau đó, từ trong bàn tay kia, hư ảnh một con mãng xà xuất hiện. Theo bàn tay nắm lại, bất chợt một tiếng ầm bạo phát. Nhất thời ở giữa hư không, hàng loạt đầu mãng xà dị hợm phóng ra rồi leo thẳng về phía Huyền Côn. Đối diện với công kích của đối thủ, Huyền Côn khẽ động. Ngay lập tức, ba luồng tiên khí khai mở, mang theo sức mạnh cực điểm, Huyền Côn liền phóng về phía trước như một tia chớp đánh tới. Khoảnh khắc một quyền trên tay Huyền Côn va chạm cùng với mãng xà, một vụ chấn động kinh người cũng liền tỏa ra xung quanh. Đáng tiếc, cuối cùng Huyền Côn vẫn yếu hơn đối thủ, anh ấy cứ thế ngã xuống và bị chiếc đuôi rắn kia xuyên thủng cơ thể. Đến đây, sự phẫn nộ và chiến ý bên phía nhân tộc đã lên đến cực điểm. Trận chiến thứ hai lập tức bùng nổ, Lữ Hồng thuộc Trường Sinh Thế Gia xuất trận. Từ trên người nàng, từng luồng ánh sáng xanh như những chiếc dây leo tỏa ánh sáng xanh liềm phóng về phía đối thủ của mình. Phía bên kia, Ma Điệp Hoàng Kim mang trong mình hình hài dị hợm cũng ứng chiến. Nhất thời khi đôi cánh của cô ta mở ra, ánh sáng vàng liền bạo phát. Ngay sau đó, từng luồng sóng âm khuếch tán ra, liền phá tan từng chiếc dây leo của đối thủ. Đến đây, Lữ Hồng liền hóa dây leo thành cung tên. Chớp mắt, cầm cây cung trên tay, nàng đã liền dương cung rồi nhắm thẳng về phía đối thủ mà phóng đến. Cứ thế, hai người đại chiến một trận mãn nhãn. Tuy vậy đến cuối cùng, Lữ Hồng vẫn là thua cuộc, nàng bị một đòn đánh trúng khiến hồn lìa khỏi xác, thân thể trọng thương nghiêm trọng, liền rơi xuống mặt đất. Đến đây, Ma Điệp Hoàng Kim liền lao tới rồi vung chân, một đạp của cô ta như chiếc giày cao gót xuyên qua người đối thủ lấy mạng Lữ Hồng. Uỳnh một tiếng, thân thể Lữ Hồng nổ tung, hóa thành một luồng ánh sáng chói mắt tỏa ra khắp nơi này. Tiên trùng của nàng bị đoạt mất, toàn bộ mọi người phía dưới cũng phải chấn động, bàn tay liên tục siết chặt lại vẻ không cam lòng. Tiếp theo, trận chiến thứ 3 Tử Nhật Thiên Quân xuất chiến. Nhất thời, từ trong tay hắn, một quả cầu hồng mông hiện ra, theo bàn tay hắn khẽ động, quả cầu nổ tung, từ trên người hắn ta, hồng một tử khí như một quả cầu màu tím tỏa ra, bao phủ khắp đất trời. Phía bên kia, Đường Ngô với dáng vẻ dị hợm của một con bọ cạp đối chiến, từ trên người hắn ta, một luồng kinh lực cũng liền tỏa sáng. Ngay sau đó, vung hai cái càng như hai lưỡi đao sắc nhọn, nó liền phóng thẳng về phía Tử Nhật Thiên Quân mà giao chiến. Nhất thời, khoảnh khắc hai bên va chạm, nơi đây như bùng nổ, ánh sáng kinh người bạo phát tỏa ra xung quanh, làm hư không như bị xé tan. Sau đòn va chạm đó, Đường Ngô dùng dị vực chú ngữ làm hỗn loạn hồng mông tử khí, tiếp theo lệnh lùng vung cánh tay bọ ngựa kết liễu Tử Nhật Thiên Quân. Sau đó, nó liền lấy đi hạt giống cổ trùng quý giá nhất. Tiếp theo, trận chiến thứ 4 Thập Quan Vương xuất chiến, toàn thân hắn ta tỏa ra một luồng uy áp khủng bố trước nay chưa từng có. Được sau là người có thể ngang ngửa với Thạch Hạo, bởi vậy mà vừa ra sân, hắn ta đã liền đập cho đối thủ bên kia một trận tơi bời. Cuối cùng, trận chiến chóng vánh kết thúc, cường giả bên phía dị vực bỏ mạng, cứ thế giành lại vinh quang cho thế hệ trẻ nhân tộc. Trận chiến thứ 5, Tần Hạo xuất chiến. Vừa vào sân, Tần Hạo đã liền nhớ lại cảnh tượng khi trước mình dung nhập mảnh tiên cốt từ với chi tôn cốt. Thì ra, Tần Hạo bây giờ đã không còn là thiếu niên ngày đó nữa, hắn đã trở nên vô cùng mạnh mẽ. Nhất thời, từ trên người Tần Hạo, một luồng kinh khí kinh khủng khiếp như chân long gào giống đã liền tỏa ra khắp nơi này. Tuy nhiên, Thạch Hạo hiểu em trai chưa thể chiến đấu với đám người kia được, bởi vậy mà bất chấp sự đe dọa từ các bất hủ giả dị vực, Thạch Hạo bước tới chắn trước mặt Tần Hạo. Khi hai người đứng cạnh nhau, Chí Tôn Cốt liền tạo ra sự cộng hưởng huyết mạch, Thạch Hạo đã khiến đám người dị vực thèm khát. Thấy thế, đám người dị vực nhao lên, cứ như vậy Thạch Hạo hiên ngang bước lên, khí thế vọt thẳng lên 9 tầng mây. Hắn gầm vang quát: "Hôm nay một mình ta sẽ lấy mạng tất cả các ngươi, một tên không tha, đến kẻ nào ta lấy mạng kẻ đó." Đầu tiên là một sinh linh 12 cánh tay đầy hung ác đối chiến, hắn thi triển tường ma, đem bảo thuật phòng ngự mạnh nhất để hòng ngăn cản nam chính. Đáng tiếc, Thạch Hạo hiện tại như một vị chiến thần, anh ấy liền thi triển côn bằng pháp hóa thân thành côn bằng khổng lồ, phá vỡ tường ma. Sau đó, từng quyền ấn của Thạch Hạo liên tiếp oanh kích, đánh nát vụ bảo thuật của đối thủ, rồi trực tiếp lấy mạng hắn ta ngay tại chỗ. Phương giả trẻ tuổi thứ 2 của dị vực ngã xuống trong sự ngỡ ngàng của tất cả. Thạch Hạo đứng giữa hư không, lạnh lùng thốt lên quát: "Kẻ tiếp theo." Đến đây thì hết tập 248 Thế Giới Hoàn Mỹ. Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết trong tập tiếp theo các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.